tôi, nên tôi phải dừng lại chút. Thì tôi nói tiếp tục tới cái vấn đề gọi là tình báo đa quốc gia trước, rồi tôi mới nói tới chuyện khởi nghiệp sau. Nghĩa là khi các anh chị cổ phần với nhau rồi đó, các anh chị đã đưa dân các anh chị qua rồi đó để mà nắm các lượng cổ phần đó, thì đa phần cái nền kinh tế của nước sở tại đó là các anh chị đã có tình báo hết, các anh chị đều biết hết, ai nắm sao sao ra sao biết hết. Thậm chí các anh chị có chân ở trong đó luôn, các anh chị có thể có tiếng nói trong đó luôn, các anh chị có thể thành lập những cái hiệp hội. Mà ngày hôm nay tôi là mở ra cái chuyện phái nhập cư, tức là tôi cho phép các anh chị nhập tịch đó, thậm chí là người Mỹ cũng có thể qua Việt Nam và nhập tịch. Và khi các anh chị nhập tịch rồi, tôi sẽ coi các anh chị như là một người Việt Nam, miễn yêu cầu các anh chị ở đủ một cái số thời gian nhất định đó, một cái gọi là một cái thời gian quy định mà chúng tôi quy định đó. Khi mà các anh chị ở đủ rồi đó, các anh chị thỏa những điều kiện như là gia đình con cái hoặc là nhà cửa gì đó, là các anh chị muốn ở Việt Nam lưu trú lâu dài ra, là tôi sẽ hỗ trợ cho các anh chị đạt chân vô chính trị. Tôi sẽ mở cái cánh cửa đó cho các anh chị bước chân vô xã hội vô sản, để mà cho các anh chị hiểu hơn, chứ các anh chị đứng ngoài đó các anh chị không hiểu đâu. Các anh chị chỉ nhìn rồi xuyên tạc tầm bậy tầm bạ vậy thôi, chứ các anh chị làm sao hiểu được cái trong cái này người ta tổ chức một nước vô sản như thế nào đó. Mà khi các anh chị hiểu hơn rồi đó, ở đây tôi không có sợ các anh chị lạc đổ đó tại vì cái sợi dây kinh tế là tôi với anh chị đã thắt rất là chặt rồi. Mà tôi muốn mở ra đây là để cho cái cơ hội cho các anh chị học hỏi về cái gọi là cái nền văn minh xã hội chủ nghĩa, để mà các anh chị đem về nước các anh chị áp dụng. Chứ các anh chị đứng ở ngoài nhìn thì các anh chị không biết đâu. Tôi mở những cái ghế xã hội để cho các anh chị có thể vô đó các anh chị coi, thì cũng như các anh chị mở cho người Việt Nam ở bên đất Mỹ thôi. Tôi lại hỗ trợ cho các anh chị qua nước Việt Nam khởi nghiệp đó, thì các anh chị lại hỗ trợ cho dân tôi đi qua nước các anh chị khởi nghiệp, tức là hai thế giới cùng nhau mở cửa. Thế giới tư bản và thế giới cộng sản cùng nhau mở cánh cửa đó ra, và hai bên chấp nhận nhau, nghĩa là mình nghiên cứu với nhau, mình giám sát nhau, chứ không phải mình lật đổ nhau. Tại vì khi ấy kinh tế nó đã rất là chằng chịt rồi, mà nếu mà một bên nào mà muốn lật bên nào ha, là sẽ tổn hại cho cả hai bên. Nếu mà nước Mỹ lật Việt Nam đi, nước Đức mà lật Việt Nam đi, thì nước Đức cũng không có lợi ích gì hết trơn. Lật Việt Nam rồi VinFast làm sao, phải không? Như nước Nhật mà muốn lật Việt Nam đi rồi Mazda làm sao, phải không? Tất cả đều đã có cổ phần ở trong đó hết trơn rồi, nó đã chằng chéo nhau rồi, thì các anh chị lật không có được đâu. Các anh chị chỉ là các anh chị theo cái guồng máy chính trị của người ta đó. Thì bên tôi vẫn có gửi người qua bên chính phủ Mỹ, bên chính phủ Đức, và tôi ứng cử vô trong hai nghị viện, vẫn có. Các anh chị phải chấp nhận cái chuyện đó, thì bên đây tôi cũng chấp nhận cái chuyện đó của các anh chị đó, phải không? Tức là hai bên mình gọi là mình ở đó có cái gì là hai bên cùng nhau hợp tác làm ăn chứ các anh chị úp gạo tôi không có được đâu, mà tôi úp các anh chị cũng không được, tại vì các anh chị vô tới nhà tôi rồi úp cái gì, phải không? Nên là mình mở cửa với nhau. Ở đây tôi không sợ các anh chị qua đây rồi các anh chị học hỏi, các anh chị xuyên tạc gì. Hồi ngày xưa là cái trường phái chủ nghĩa xã hội nó còn nhiều cái nhược điểm lắm, thì các anh chị mới có cửa các anh chị xuyên tạc. Còn bây giờ cái trường phái xã hội chủ nghĩa nó quá tân thời rồi, nó tân thời hơn là cái chế độ tư bản của các anh chị nữa, thì các anh chị xuyên tạc cái gì. Ở đây tôi không xuyên tạc các anh chị thì thôi, chứ làm gì mà các anh chị xuyên tạc tôi được. Tôi có cái gì đâu mà xuyên tạc, trong khi tôi là kinh tế đại đồng, tôi dung hòa lợi ích của các tầng lớp giai tầng xã hội đó, thì làm gì mà ai chống đối tôi được mà xuyên tạc. Thậm chí các nước tư bản họ còn muốn ngã ngủ đi theo tôi luôn không chừng nữa. Các anh chị hỏi thử Philippines hoặc là Indo rồi coi họ muốn ngã ngủ không, họ muốn ngã ngựa đi theo thế giới cộng sản luôn rồi còn gì nữa. Cái này là tôi nói thiệt thôi, chứ tôi cũng đâu có gọi là tôi bắt ép ai đâu, phải không? Tại vì cái này là một cái bước tiến của nhân loại, là một cái này rồi mới gọi là văn minh nè. Còn cái của ông Gác Mát là mới có là lý tưởng thôi, mới lý thuyết thôi, chưa có làm được đâu đó. Đầu tiên là tôi thắt chặt, gọi là thắt chặt kinh tế đó. Tại vì đầu tiên tôi không thể nào mà mở cửa chính trị với các anh chị được, thấy không? Tại vì các anh chị sẽ lật đổ đó. Cái tính của các anh chị tôi biết quá mà, mấy nước tư bản mà. Đầu tiên tôi sẽ thắt chặt về kinh tế với các anh chị, rồi hai bên mình làm ăn đó. Rồi một thời gian sau đó tôi cho phép những người bên nước tư bản qua đây, tôi cho phép nhập tịch. Các anh chị khỏi cần đứng ở ngoài nhìn ngó ngó rồi nghiên cứu thế này thế kia, tôi sẽ mở cửa cho các anh chị vô đó, cho các anh chị ngồi ghế xã hội đó, tôi cho các anh chị nghiên cứu mà, tôi đâu cấm mấy anh chị làm gì. Thấy không? Ở đây mình là thế giới đại đồng, và tôi qua bên tới bên các anh chị đó tôi vẫn ấn tiền vô trong đó, dân tôi vẫn có thể bước vô trong đó. Nghĩa là mình xử sự lịch sự với nhau thôi, tức là tôi mở cửa cho dân các anh chị, thì các anh chị mở cửa cho dân chúng tôi
Chứ ở đây mình không có nói dạng như là qua đây rồi. Nhưng mà hiện tại tôi nói thiệt luôn, hiện tại cái nền tảng của Việt Nam nó cho phép, nền tảng của thế giới cộng sản nó không cho phép những cái người tư bản nhập tịch vô. Tại vì cái lương thưởng các anh chị nghĩ sao? Các anh chị lãnh 5-7 ngàn, nhưng mà ở đây lãnh có 200 đô đó, các anh chị nghĩ sao? Các anh chị chịu nổi vậy? Tôi mà phát 200 đô chắc các phe nước ngoài họ chọi vô mặt tôi luôn quá. Thì ít nhất cũng 5-10 năm nữa, khi mà cải tổ kinh tế có thể phát triển được chút đỉnh đó, thì mới có cửa là gọi là nhập tịch. Tức mới cho phép các anh chị mà gọi là nhập tịch, mà các anh chị nhúng tay vô chút đỉnh. Còn bây giờ các anh chị ở đó chơi đi, cứ từ từ đi. Tức là tôi vẫn chăm lo cho các anh chị. Nếu như các anh chị kinh doanh tại Việt Nam, gia đình các anh chị là tôi đã cắt một ông thứ trưởng ra để làm việc đó rồi đó. Ông sẽ săn sóc gia đình của con cái của các anh chị khi mà đến Việt Nam làm ăn kinh doanh đầu tư đó. Chúng tôi có những cái trường quốc tế đó, con cái các anh chị sẽ không đến nộp phải dốt đó, ăn học đàng hoàng, chúng tôi chăm sóc hết. Nhưng chỉ có vấn đề duy nhất nhập tịch là chúng tôi chưa có giải quyết được thôi. Nhập tịch với mà tham gia vô guồng máy chính trị là hiện tại bây giờ là chúng tôi cần thời gian, chúng tôi không thể nào mà giải quyết được. Chúng tôi sẽ mở cửa. Vì sao tôi lại nói cái chuyện này? Cái chuyện này là tôi học của thế giới tư bản đó, tức là mình có qua có lại, chứ không lẽ giờ tôi cứ nói những cái chuyện mới về thế giới cộng sản, tôi đổi cái thế giới cộng sản lên đầu rồi tôi đạp thế giới tư bản xuống, đâu được. Tôi phải lấy một cái hay gì đó của các anh chị, không? Tôi học của các anh chị rồi các anh chị học của tôi, thì mình có qua có lại thôi, mình dung hòa lên với nhau mà, chứ đâu phải là tôi bắt các anh chị học tôi không. Chắc một lát nữa ông Donald Trump ông đập tôi luôn. Không, mình đây mình thoải mái với nhau thôi, mình lịch sự với nhau, không? Những cái chuyện mà các anh chị không ngờ tới đâu, tôi mà mở cửa cho những người nước ngoài mà họ lấn sân vô trong chính trị Việt Nam là các anh chị chưa cơ, là cuộc đời này các anh chị sẽ không bao ngờ tới, không bao giờ mà ngờ tới cái chuyện đó nó lại thành hiện thực đó. Thậm chí Việt Nam với Mỹ mà có thể nắm tay nhảy múa trên vũ đài chính trị là cái chuyện đó nó chỉ là trong mơ thôi, chứ làm gì mà ở ngoài đời có cái chuyện đó. Ngoài đời làm gì mà có cái chuyện đó, làm gì mà có chuyện giữa Việt Nam với Mỹ mà có thể gọi là nắm tay với nhau. Không có chuyện nắm tay nắm chân gì đấy, hai bên không quánh lộn nhau mà nắm tay nắm chân gì. Thì đó, cái đó là tôi nói với các anh chị là cái vấn đề tình báo. Mà tình báo ở cái giai đoạn này, tình báo là nó không chỉ là gói gọn ở cái trình độ là các anh chị đứng ở ngoài các anh chị nhìn, mà đa phần luôn tình báo của các anh chị luôn, các anh chị đã gửi đi khắp nơi hết, nước nào cũng có hết cho tôi biết. Nhưng mà các anh chị chỉ đứng ở ngoài nhìn thôi. Tại vì các anh chị âm mưu lật đổ người ta, ai cho các anh chị bước vô đó, bước vô là lật đổ người ta làm gì? Không, các anh chị tôi nói cái chuyện sòng phẳng thôi, cái chuyện rõ ràng thôi, chứ đâu phải là tôi nói dốc nói láo gì đâu. Các anh chị gìn mò đó là canh tại sơ hở đang lật đổ người ta gì đó. Và cái chuyện đó cái chuyện hết sức là quan trọng nha. Và đầu tiên là tôi thắt chặt kinh tế với các anh chị đó, mà tôi mở cửa cho các anh chị bước vô vậy thôi, bình thường, chứ có gì đâu, tôi đâu có gì đâu phải e dè hay là sợ sệt gì với các anh chị, tôi thoải mái lắm. Mà một khi mà Việt Nam đã mở cửa được rồi thì các anh chị nghĩ đi, Liên bang Nga, Trung Quốc, Ukraine, Ba Lan đồ đã mở cửa hết, tất cả đều giống Việt Nam hết. Và Việt Nam tôi chấp nhận đi đầu, nếu mà có sụp đổ Việt Nam sẽ là nước sụp đổ đầu tiên. Ở đây tôi đâu có sợ gì đâu, không? Mấy chục năm mà chiến tranh đau khổ quá rồi, thà là lên luôn, còn không lên thì sập, chứ không ngương đó. Nhưng mà bây giờ chúng tôi đang lên mà, chúng tôi đang mở cửa với các anh chị mà, đang ngồi nói chuyện trực tiếp với chính phủ Mỹ, với chính phủ Đức mà, đang lên ầm đây chứ có gớt đâu. Đó, cái chuyện mà tôi mở cửa với các anh chị là chuyện đó tôi sẽ làm, nhưng mà có thể là tôi làm hơi chậm, chắc khoảng năm 2023 tới 25 là lúc đó tôi sẽ hiện thực hóa cái chuyện đó. Tôi sẽ cho phép các anh chị nhập tịch vô Việt Nam, nhập tịch vô những nước cộng sản, và các anh chị sẽ được tham gia, được phân bổ tham gia vô guồng máy chính trị nếu như các anh chị có nhu cầu. Nghĩa là các anh chị vô thẳng đó, các anh chị nghiên cứu luôn, các anh chị không cần đứng ở ngoài nhìn ngó nữa đó. Thì tôi mở cửa cho các anh chị thì các anh chị mở cửa cho chân của chúng tôi vậy thôi, nghĩa là mình có qua có lại. Rồi tôi nói tiếp tục tới cái vấn đề khởi nghiệp quốc tế. Ở đây là tôi có những cái đặc khu đó, và những cái đặc khu đó là cái nơi các anh chị có thể trữ tiền tại đó. Tại vì tôi sẽ quy tụ những cái nước vô sản đó, tôi sẽ quy tụ cái thế giới vô sản, cho nói những nước vô sản nghe nó cũng không hết. Tôi sẽ quy tụ cái thế giới vô sản, và tôi sẽ được tạo nên một cái trào lưu khởi nghiệp
đó, trên toàn thế giới luôn. Tôi sẽ mời họ về đó để cho các anh chị có thể nào mà gửi tiền gì đó, các anh chị muốn kinh doanh kiểu gì kinh doanh, chỗ đó tự do. Đó, đó là cái trào lưu khởi nghiệp quốc tế của Việt Nam. Đó, và hỗ trợ cho những người thuộc thế giới vô sản. Đó, còn những cái chuyện hôm nay được quá, để tôi nghỉ một chút đi rồi lát tôi quay tiếp.